tài trí sánh Lưu Bang, thân võ tựa Tào Tháo, công lao sự nghiệp từ xưa được người đời ca tụng. Hết lời tán dương, Mao Chủ tịch từng đánh giá về ông rằng bậc bình quân xưa nay không ai vượt Lý Thế Dân. Xếp sau đó mới đến Trung Nguyên Chương, giới học thuật đối với tài năng lỗi lạc của ông cùng những cống hiến to lớn cho lịch sử Trung Quốc đều đưa ra những đánh giá tích cực. Vậy, với tư cách là người khai sáng chinh quán chi trị của nhà Đại Đường, cuộc đời của Đường Thái Tông Lý Thế Dân đã trải qua những thăng trầm nào? Lý Thế Dân sinh năm 599 Công Nguyên, qua đời năm 649, quê gốc ở Lũng Tây, là hoàng đế thứ hai nhà Đường. Ông là chính trị gia, chiến lược gia, quân sự gia, thư pháp gia và thi sĩ nổi tiếng. Vào tháng 1 năm 599 Công Nguyên, cùng tiếng động lớn vang từ bầu trời, một cậu bé kháu khỉnh chính thức xuất hiện. Người nhà họ Lý vô cùng vui mừng. Bên ngoài cổng chính thậm chí còn có hai con rồng lớn đang quấn quýt vui đùa. Đường Quốc công Lý Huyên bế cậu bé kháu khỉnh này lên mà cười tít mắt. Và cậu bé kháu khỉnh này chính là Đường Thái Tông Lý Thế Dân sau này. Lý Thế Dân sinh trong gia đình võ tướng. Cha ông là Lý Huyên từ nhỏ đã tập tước. Mẹ là Đậu Thị thuộc hoàng tộc Bắc Châu. Gia thế hiền hách, nên Lý Thế Dân vừa sinh ra đã nậm thìa vàng. Khi Lý Thế Dân 4 tuổi, có một vị thư sinh tự xưng là giỏi xem tướng đã nói với Lý Huyên rằng đứa trẻ này có tướng mạo rồng phượng, khí chất của Nhật Nguyệt, đến năm 20 tuổi nhất định có thể cứu đời an dân. Lý Huyên nghe xong vừa mừng vừa sợ, để tránh việc thư sinh đó làm lộ thiên cơ nên đã muốn giết hắn, không ngờ thư sinh kia chớp mắt biến mất. Lý Huyên cho rằng ông ta là thần tiên, lấy ý nghĩa cứu đời an dân đặt tên con. Lý Thế Dân được giáo dục theo Nho giáo, học võ, giỏi cưỡi ngựa bắn cung, lại thông minh lanh lợi. Những kiến giải về sự vật đã thể hiện sự khác biệt so với con nhà người ta. Trong đại sự then chốt lại kiên nghị quyết đoán, không câu nệ tiểu tiết, chịu ảnh hưởng từ cha. Lý Thế Dân theo quân ngũ từ trẻ, 14 tuổi cưới cháu gái cao sĩ là Trưởng Tôn Thị. Năm 16 tuổi đã tham gia vào quân đội của Chân vệ tướng quân Vân Định Hưng, đến cửa ải Nhạn Môn, giải cứu Tùy Dạn Đế bị đột quyết vây. Có thể nói là tuổi trẻ tài cao. Vào năm 616 Công Nguyên, Lý Huyên nhận lệnh làm Thái Nguyên lưu thủ. Lý Thế Dân theo cha đến Thái Nguyên, nhiều lần xuất chinh chiến trường. Lý Thế Dân thể hiện sự dũng mãnh, giúp cha bình định các cuộc nổi loạn Sơn Tây, chống lại sự xâm lược của Đông đột quyết. Năm 617 Công Nguyên, lúc này thiên hạ đại loạn, các nơi bùng nổ khởi nghĩa nông dân. Sự thống trị nhà Tùy lung lay sắp đổ. Lý Thế Dân thấy vận mệnh nhà Tùy đã tận, rộng mở chiêu mộ môn khách, mầm mưu tính việc khởi nghĩa, kích động cha mình là Lý Huyên khởi binh. Vào tháng 5 năm 617 Công Nguyên, Lý Huyên chính thức khởi binh ở Tấn Dương. Lý Huyên phong Lý Thế Dân làm Đôn Hưng quận công, Hữu Lĩnh quân, Đại Đô thống, thống soái Hữu Tam quân. Tháng 11 cùng năm, Lý Thế Dân dẫn quân chiếm Trường An. Lý Huyên tự xưng thừa tướng, tiến phong Đường Vương, bổ nhiệm Lý Thế Dân làm Đường Quốc nội sử, đổi phong làm Tần Quốc công 10 vạn hộ. Vào tháng 12 năm 617 Công Nguyên, Lý Thế Dân được bổ nhiệm làm Hữu Nguyên soái, thống lĩnh 10 vạn quân đánh chiếm Đông Đồ Lạc Dương của nhà Tùy nhưng không thành công. Lý Thế Dân dùng kế lui để tiến, bố trí phục binh ở Tam Vương Lăng, đánh bại tướng nhà Tùy là Đoàn Đạt. Lý Thế Dân được phong làm Triệu Quốc công. Vào tháng 5 năm 618 Công Nguyên, Lý Huyên ép cung nhường ngôi, lập nên vương triều Lý Đường. Lý Thế Dân phong thượng thư lệnh, đại tướng quân, tiến phong Tần Vương kiêm thủ Ung Châu Mục. Sau khi nhà Đường thành lập, lãnh thổ chỉ ở Quan Trung và Hà Đông, chưa hoàn toàn thống trị toàn quốc. Lý Thế Dân thường xuyên xuất chinh, từng bước tiêu diệt các thế lực cát cứ. Từ năm 618 trở đi, Lý Thế Dân tham gia 4 trận đại chiến. Trận Tiềm Thủy bình định Lũng Tây, tiêu diệt Thiết Nhân Cảo, dẹp bỏ mối đe dọa từ phương Tây đối với nhà Đường. Sau đó, Lý Thế Dân dẫn quân đánh bại Tống Kim Cang và Lưu Võ Châu, thu hồi vùng đất Thái Nguyên, củng cố sự thống trị ở phương Bắc. Trong trận Hổ Lao, Lý Thế Dân một bẻ quét sạch hai thế lực cát cứ lớn ở Trung Nguyên, giúp nhà Đường giành được quyền thống trị khu vực Hoa Bắc, giáng đòn nặng vào Tàn Dư Đậu Kiến Đức, Lưu Hắc Tháp và các thế lực cát cứ như Từ Viên Lạ ở Sơn Đông. Có thể nói là chiến công hiển hách, đặc biệt là sau trận Hổ Lao. Khi khải hoàn về kinh, Lý Thế Dân đã nhận được sự chào đón long trọng của quân dân Trường An. Vào năm 621 Công Nguyên, Lý Thế Dân được phong Thiên Sách thượng tướng, địa vị chỉ đứng sau Đường Cao Tông Lý Huyên và Thái tử Lý Kiến Thành. Khi thiên hạ dần thái bình, các thế lực cát cứ và khởi nghĩa lần lượt bị bình định, Lý Thế Dân tập trung mở văn học quán, tiếp đón các bậc hiền tài bốn phương. Hơn nữa, Đường Cao Tông Lý Huyên để biểu dương công tích của Lý Thế Dân, hạ chiếu đặc chuẩn Thiên Sách phủ tự trị. Lý Thế Dân kết hợp văn học quán với phủ Tần Vương, tạo thành một cơ quan chính quyền thu nhỏ. Lý Thế Dân đối với việc thành lập và thống nhất nhà Đường lập nên công trạng hiển hách, nhưng công danh ngày càng lừng lẫy. Thái tử Lý Kiến Thành cảm thấy Lý Thế Dân đã đe dọa đến quyền thừa kế hoàng vị của mình, cho nên đã liên thủ với Tề Vương Lý Nguyên không ngừng vụ oan chèn ép Lý Thế Dân, châm ngòi cho biến cố Huyền Vũ Môn. Nguyên nhân biến cố Huyền Vũ Môn rất nhiều, nhưng nguyên nhân căn bản nhất vẫn là cuộc tranh giành quyền lực. Lý Thế Dân và Lý Kiến Thành là anh em, hai người trong quá trình lập nên vương triều nhà Đường đã ăn ý và phối hợp lẫn nhau, huynh đệ cùng sống chết trên chiến trường.
sát cánh chiến đấu. Đương nhiên rồi, trong quá trình này, sự thể hiện của Lý Thế Dân vô cùng nổi bật, giành được huy danh và phần thưởng cao. Sau khi Lý Nguyên xưng đế, Lý Kiến Thành với tư cách là con trưởng liền được lập làm thái tử, trở thành hoàng đế chỉ là vấn đề thời gian. Nhưng uy danh Lý Thế Dân quá cao, dưới trướng quy tụ rất nhiều môn khách. Lý Kiến Thành với tư cách là người thừa kế đương nhiên sẽ cảm thấy lo lắng và sợ hãi, còn Lý Thế Dân đã lập được công lao to lớn cho việc thành lập nhà Đường, trong lòng chắc chắn rất khó chịu. Cái chết của Lưu Văn Tý, hơn nữa cái chết của Lưu Văn Tý cũng khiến nội tâm Lý Thế Dân dần nảy sinh rất nhiều suy nghĩ. Vì câu nói đùa mà bị Lý Nguyên xử tử, nhưng lại vì mấy câu nói đùa khi uống rượu mà bị Đường Cao Tông Lý Nguyên kiên quyết xử tử. Điều này khiến cho rất nhiều công thần trong đó có Lý Thế Dân nảy sinh tâm lý hoảng sợ. Người ta nói từ xưa đế vương đang đi, không ai có thể đoán trước được đao kiếm của hoàng đế liệu có chĩa về phía mình hay không. Có lẽ cách phòng thủ tốt nhất chỉ có thể là tấn công. Trong quá trình này, không thể hiện ý định mưu phản, cũng không thể hiện ý định muốn mưu phản. Ngược lại Lý Kiến Thành và những người khác lại từng bước ép sát các phi tần giao du với các hoàng tử. Các phi tần thường xuyên giao du với các hoàng tử lớn tuổi để củng cố địa vị của mình. Các phi tần nói tốt cho họ trước mặt vua. Các phi tần cũng sẵn sàng nói tốt cho họ trước mặt hoàng đế. Họ có tư tình loạn luân với phi tần. Lý Kiến Thành và Lý Nguyên có tư tình loạn luân với các phi tần, cùng cấm u sâu thần bí. Việc này không thể xác thực, nhưng cách làm của Lý Thế Dân lại hoàn toàn ngược lại. Ông là người chính trực thanh liêm, không thích dính vào thứ ô trọc đó. Phi tần thổi gió bên gối Lý Nguyên, nên các phi tần rất tức giận, sau lưng liên thủ với Lý Kiến Thành. Lý Nguyên và những người khác nói xấu Lý Thế Dân trước mặt hoàng thượng, lần nào cũng phải giải thích với Lý Nguyên. Dù sao thì lần nào cũng phải giải thích rất lâu trước mặt Đường Cao Tông Lý Nguyên. Lâu dần, Đường Cao Tông Lý Nguyên dần xa lánh Lý Thế Dân. Thái độ đối với Lý Kiến Thành, Lý Nguyên lại ngày càng thân mật. Vào năm 624 công nguyên, Tề Vương đi cung Nhân Trị tránh nóng. Tề Vương Lý Nguyên đi đến cung Nhân Trị ở phía Bắc Trường An để tránh nóng. Lý Kiến Thành muốn nhân cơ hội mưu phản. Lý Kiến Thành, Lý Nguyên cùng những người khác lại muốn nhân cơ hội này mưu phản, loại bỏ Lý Thế Dân. Thế là Lý Kiến Thành liên lạc với Khánh Châu Đô đốc Dương Văn Cản, bảo hắn chuẩn bị trang bị, nhưng sự việc bị bại lộ. Lý Nguyên vô cùng tức giận, hạ lệnh triệu gấp Lý Kiến Thành và Dương Văn Cản vào yết kiến. Dương Văn Cản nhận tin liền khởi binh, còn Dương Văn Cản nhận được tin tức lại khởi binh mưu phản. Lý Nguyên lập tức phái Lý Thế Dân đi chinh phạt và hứa hẹn sau khi bình định phản loạn. Nhưng sau khi cuộc nổi loạn của Dương Văn Cản và những người khác được bình định, Lý Nguyên và các phi tần trong hậu cung luân phiên cầu xin cho Lý Kiến Thành. Lý Nguyên lại thay đổi chủ ý, không lập Lý Thế Dân làm người kế vị, lưu đày các mưu sĩ trong phủ của ông. Lý Thế Dân có công bình định phản loạn, không nhận được phần thưởng, ngược lại còn nằm không cũng dính đạn. Từ sau sự việc này, mâu thuẫn giữa Lý Thế Dân và Lý Kiến Thành ngày càng trở nên gay gắt. Lý Nguyên phái Lý Thế Dân đi chống lại đột quyết. Nhưng sau khi chiến sự bình yên, tâm lý nghi kỵ của Lý Nguyên đối với Lý Thế Dân lại càng nặng hơn. Từ đó về sau, Lý Kiến Thành và những người khác càng đẩy mạnh việc vu oan chèn ép Lý Thế Dân cùng các thủ hạ của ông, vu oan hối lộ các mưu sĩ của ông, Vào tháng 6 năm 626 công nguyên, Lý Thế Dân lo lắng có một ngày kinh thành sẽ xảy ra biến cố, cho nên quyết định rút về Lạc Dương để tự vệ. Lý Nguyên cũng hy vọng Lý Thế Dân rời khỏi kinh thành để tránh việc hai anh em cứ đấu đá lẫn nhau. Nhưng lúc này Lý Kiến Thành và những người khác lại giở trò quỷ, họ sợ rằng Lý Thế Dân đến Lạc Dương thế lực sẽ càng lớn hơn, càng khó kiểm soát, cho nên lại dùng lời ngon tiếng ngọt khuyên can Đường Cao Tông Lý Nguyên. Việc đi Lạc Dương bị gác lại. Cuộc đấu tranh đã đến mức dương cung bạt kiếm. Đột quyết lại xâm phạm biên giới. Đúng lúc này đột quyết lại xâm phạm biên giới. Thái tử Lý Kiến Thành bèn giới thiệu Tề Vương Lý Nguyên thay thế Tần Vương Lý Thế Dân Bắc Chinh. Tần Thúc Bảo cùng xuất quân, đồng thời đề nghị điều động các đại tướng dưới quyền Lý Thế Dân là Hoắc Trì Cung, nhân cơ hội tiêu diệt Lý Thế Dân. Lý Kiến Thành muốn mượn cớ xuất chinh để làm suy yếu lực lượng của Lý Thế Dân, đồng thời nhân cơ hội này trực tiếp tiêu diệt Lý Thế Dân, để loại bỏ mối đe dọa của Lý Thế Dân đối với ngôi vị chữ quân của mình. Trưởng tôn Vô Kỵ khuyên ông ra tay trước. Đã bị mật thám mà Lý Thế Dân cài cắm trong Đông cung của Thái tử thông báo cho biết trưởng tôn Vô Kỵ và những người khác khuyên Lý Thế Dân ra tay trước, vạch tội Kiến Thành, Lý Nguyên dâm loạn. Ngày 1 tháng 7 năm 626 công nguyên, Lý Thế Dân bí mật dâng tấu lên Đường Cao Tông Lý Nguyên, vạch tội Lý Kiến Thành, Lý Nguyên dâm loạn với các phi tần trong hậu cung. Lý Thế Dân dẫn đầu các tướng, hôm sau triệu Lý Kiến Thành, Lý Nguyên cùng những người khác vào cung điều tra triệt để. Ngày 2 tháng 7 năm 626, Lý Thế Dân dẫn đầu trưởng tôn Vô Kỵ, Phong Huyền Lăng và những người khác bố trí mai phục trước binh lực tại Thái Cực cung, Huyền Vũ môn, quay đầu trở về Đông cung. Lý Nguyên khi đến điện Lâm Hồ, phát hiện có điều bất thường, lập tức quay đầu chuẩn bị đi về hướng đông trở về Đông cung và phủ Tề Vương. Lý Thế Dân bám sát theo sau gọi giật hai người lại. Lý Nguyên chột dạ bèn dương cung lắp tên bắn về phía Lý Thế Dân, nhưng liên tiếp 2-3 lần đều không kéo căng được cung. Lý Thế Dân liền dương một mũi tên bắn chết Lý Kiến Thành. Bộ hạ của Kiến Thành giao tranh dữ dội, dẫn theo hơn 70 kỵ binh lần lượt chạy đến. Lý Nguyên cuối cùng đã bị bắn chết trong lúc chạy trốn. Sau đó,
bộ hạ tướng lĩnh của Lý Kiến Thành và Lý Nguyên là Lục Quân đã giao tranh dữ dội với phe Lý Thế Dân tại Huyền Vũ Môn, Quách Trì Cung vào cung làm nhiệm vụ. Khi chính biến xảy ra, Đường Cao Tông Lý Nguyên đang chèo thuyền trên hồ Hải Trì ở trong cung, Lý Thế Dân phái Quách Trì Cung vào cung làm nhiệm vụ cảnh vệ, hạ lệnh quân đội tuân theo Lý Thế Dân. Chính biến dẫn đến Kiến Thành bị giết. Lý Nguyên đành chịu không có cách nào khác, cuối cùng hạ lệnh toàn bộ quân đội đều phải tuân theo sự điều động của Lý Thế Dân. Và cuộc chính biến này cuối cùng đã dẫn đến việc Thái tử Lý Kiến Thành, Tề Vương Lý Nguyên bị giết. Các công thần được phong thưởng trọng dụng. Xóa tên khỏi tông tộc. Ngày 5 tháng 7 năm 626, Lý Thế Dân đăng cơ tại Điện Hiền Đức. Trưởng Tôn Vô Kỵ, Phòng Huyền Lăng và Quách Trì Cung cùng những người tham gia chính biến của Lý Thế Dân, một cuộc tranh giành quyền lực đẫm máu. Ngày 4 tháng 9 năm 626 công nguyên, Lý Thế Dân lập tức đại xá thiên hạ. Lý Thế Dân đăng cơ hoàng đế tại Điện Hiền Đức, Đông cung ở Trường An. Lý Thế Dân chính là Đường Thái Tông, miễn thuế lao dịch 1 năm. Cuối cùng khép lại bằng chiến thắng của Lý Thế Dân. Sau khi lên ngôi, Lý Thế Dân lập tức đại xá thiên hạ, triệu hồi những người trước đây vì nói thẳng mà bị trừng phạt lưu đày, đột quyết lại đại náo biên giới. Lý Thế Dân đánh tan quân tại Kính Dương để nâng cao uy danh của bản thân, củng cố sự cai trị của mình. Cùng năm, đột quyết hai lợi Khả Hãn lại đại náo biên giới. Lý Thế Dân phái đại tướng đánh tan quân đột quyết tại Kính Dương, nhưng vẫn không thể ngăn chặn thiết kỵ của đại quân đột quyết tiến về phía nam. Kinh sư bị đe dọa, Trường An giới nghiêm để tránh việc nhà Đường phải giao chiến trong điều kiện bất lợi, ổn định tình hình bên ngoài. Lý Thế Dân trực tiếp dẫn dắt đại quân trên cầu Tiện Kiều ở ngoại ô phía tây Trường An. Đối với Lý Thế Dân mới lên ngôi, sự kiện vị thủy là nỗi nhục nhã. Tả lợi Khả Hãn dẫn đại quân đột quyết rút lui, tích lũy lực lượng rửa nhục xương. Sau khi ổn định trong ngoài, phát triển kinh tế quốc dân, từ đó về sau cải cách chính trị, kinh tế, văn hóa, chứng kiến cảnh loạn lạc cuối thời Tùy, thấy chiến tranh lật đổ nhà Tùy, nhận thức tầm quan trọng của nông dân, lấy Tùy Dạng đến làm gương phản diện. Ông từng chứng kiến cảnh loạn lạc cuối thời Tùy, đời sống lầm than, cũng tận mắt thấy chiến tranh nông dân đã lật đổ nhà Tùy ra sao. Ông nhận thức rõ tầm quan trọng của giai cấp nông dân đối với sự ổn định, nên ông thường lấy Tùy Dạng đế làm tấm gương phản diện để cảnh dân bản thân và các quan lại bên dưới. Vì vậy, ngay khi lên ngôi, ông đã chấn chỉnh các thói hư tật xấu đời trước, điều chỉnh lại chính sách cai trị. Trong nước thì tiết kiệm hết mức, lấy nông nghiệp làm gốc, xã hội dần ổn định, hoàn thiện chế độ chính trị và kinh tế, tự kiềm chế, không kiêu ngạo, đồng thời thường phái sứ thần xuống cơ sở cứu trợ và thăm hỏi người nghèo. Trọng dụng Ngụy Trưng làm tể tướng. Lý Thế Minh đặt ra yêu cầu rất cao cho bản thân, luôn tự kiềm chế, không kiêu ngạo nóng vội, biết dùng người tài và khiêm tốn lắng nghe can gián. Năm 629 công nguyên, Ngụy Trưng từng hiến kế cho Kiến Thành, là đại thần phe đối địch. Ngụy Trượng từng làm mưu sĩ dưới quyền Thái tử Lý Kiến Thành. Trong cuộc chiến tranh giành quyền lực giữa hai người, Ngụy Trượng cũng từng hiến kế cho Lý Kiến Thành, là đại thần quan trọng của phe đối địch. Lý Thế Dân chọn Ngụy Trưng, Lý Thế Minh không những không giết ông ấy mà còn giao cho trọng trách lớn lao. Chuyện này quả thực rất hiếm có. Tất nhiên, Lý Thế Minh chọn Ngụy Trượng vì nể trọng tài năng của ông, mặt khác là để thể hiện tấm lòng bao dung của mình, khiêm tốn lắng nghe can gián, nhằm khôi phục danh tiếng sau sự biến Huyền Vũ Môn. Việc Ngụy Trượng quy thuận Lý Thế Minh giúp ông tạo dựng sự nghiệp lẫy lừng. Lý Thế Minh và Ngụy Trượng thành tựu lẫn nhau. Ngụy Trượng dám thẳng thắn can gián, Lý Thế Minh coi ông như một chiếc gương, giúp soi lại những việc được và mất, trở thành hình mẫu kinh điển về minh quân hiền thần trong lịch sử, đặt nền móng cho thời Trinh Quán chi trị. Lý Thế Minh thúc đẩy phục hưng văn giáo, hoàn thiện chế độ khoa cử cùng hàng loạt chính sách thể chế khác. Trong thời gian trị vì của Đường Thái Tông, Đường Tăng Huyền Trang đi du học nước ngoài, trải qua bao nước miền Tây Vực, đến chùa Na Lạ Đà ở Ấn Độ thỉnh kinh Phật. Năm 645 công nguyên, Huyền Trang trở về Trường An, được Lý Thế Minh tiếp đón long trọng. Huyền Trang mang về rất nhiều tác phẩm kinh điển Phật học và biên soạn Đại Đường Tây Vực Ký. Điều này đóng vai trò vô cùng quan trọng đối với nhà Đường, giúp phát triển văn hóa Đông Á. Lý Thế Minh rất coi trọng pháp trị. Dưới sự trị vì của ông vào thời Trinh Quán, xã hội thịnh trị đến mức đêm không đóng cửa, đường không nhặt của rơi. Năm Trinh Quán thứ 6, tức năm 632, đã xảy ra một chuyện thú vị. Lúc đó, Lý Thế Minh hạ lệnh cho phép 290 tử tù được về nhà lo hậu sự, hẹn 1 năm sau quay lại chịu phạt. Đến mùa thu năm 633, 290 phạm nhân không một ai trốn chạy. Tất cả đều quay về trình diện về quan hệ với các dân tộc. Lý Thế Minh duy trì chính sách cởi mở. Năm 641 công nguyên, ông gả công chúa Văn Thành cho Tùng Tán Cán Bố, viết nên câu chuyện hôn nhân hòa hợp. Việc này củng cố biên cương nhà Đường, truyền bá văn hóa Hán đến Tây Tạng, giao lưu nhân văn giữa Tây Tạng và Trung Nguyên, đóng vai trò cực kỳ quan trọng đối với sự phát triển và hòa hợp dân tộc. Ngoài ra, Lý Thế Minh còn mở mang bờ cõi, dốc sức dẹp yên ngoại họa. Năm 630 công nguyên, Đường Thái Tông phái đại tướng Lý Tính, Lý Thế Tích và những người khác đi thảo phạt Đông Đột Quyết, bắt sống Khả Hãn Hai Lợi, tiêu diệt hoàn toàn Đông Đột Quyết, rửa sạch bối nhục xưa. Năm 640 công nguyên, Đường Thái Tông phái hầu quân tập chinh phạt Cao Xương.
cuối cùng đã hạ được Cao Xương, nhà Đường thiết lập cơ quan quân sự và chính trị vĩnh viễn ở Tây Vực. Đó là An Tây Đô Hộ Phủ. Việc này không chỉ thông thương quan hệ buôn bán với các nước Tây Vực, thúc đẩy liên lạc chính trị với các nước chư hầu phương Tây, thiết lập uy quyền tuyệt đối của nhà Đường tại đây, kiềm chế sự bành trướng của Tây Đột Quyết. Không những thế, trong thời gian trị vì, ông còn lần lượt tiêu diệt Tiết Yên Đả, quy phục Quy Tư, Khả Đôn, Ngự Hồn, trọng thương Cao Câu Ly, khiến nhiều quốc gia thần phục triều Đường, tạo nên khung cảnh thịnh vượng bốn phương quy tụ, vạn quốc triều lều. Trong cách xử lý quan hệ dân tộc, Lý Thế Minh luôn giữ chính sách bao dung, ông được tôn xưng là Thiên Khả Hãn. Chính sách dân tộc cởi mở, thân thiện, được thực thi lâu dài thời nhà Đường đã giảm bớt đáng kể sự cách biệt giữa người Hán và các dân tộc ít người, tăng cường sự hòa huyết giữa các dân tộc, hiện thực hóa cục diện vĩ đại cùng phát triển tiến bộ giữa nhiều dân tộc. Dưới triều đại Trinh Quán của Đường Thái Tông Lý Thế Minh, nhà Đường xuất hiện một giai đoạn chính trị gần gũi với nhân dân, kinh tế phát triển nhanh chóng, xã hội ổn định và võ công thịnh vượng. Sự gọi là Trinh Quán trị trị, thời kỳ thịnh trị đầu tiên của nhà Đường, đặt nền móng quan trọng cho hơn 100 năm thịnh thế sau này của triều đại. Có thể thấy Lý Thế Minh rất giành mạch và đạt điểm tuyệt đối về mặt chính trị đối ngoại. Tuy nhiên, tranh giành quyền lực trong tông thất khiến Đường Thái Tông về già đau đầu. Đường Thái Tông có rất nhiều hậu duệ. Các hoàng tử vì tranh giành địa vị mà đấu đá lẫn nhau, trong đó gay gắt nhất là giữa Thái tử Lý Thừa Càn và Ngụy Vương Lý Thái. Sau khi lên ngôi, Lý Thế Minh lập Lý Thừa Càn làm thái tử. Ông rất coi trọng Lý Thừa Càn và vô cùng nghiêm khắc dạy dỗ. Đồng thời, ông cũng rất tán thưởng và sủng ái người con thứ tư là Ngụy Vương Lý Thái. Năm 639 công nguyên, Lý Thừa Càn mắc bệnh ở chân, ngày càng tự ti và nổi loạn, sợ rằng ngôi vị chữ quân sẽ bị Ngụy Vương Lý Thái cướp mất. Năm 643 công nguyên, Thái tử Lý Thừa Càn đi sai một bước để loại bỏ mối đe dọa tranh đoạt ngôi đích từ Ngụy Vương. Lý Thừa Càn định sao chép sự biến Huyền Vũ Môn, y lén cấu kết với Hán Vương Lý Nguyên Xương, hầu quân tập cùng những người khác, định ám sát Lý Thái rồi giấy binh ép cung nhằm lên ngôi. Nhưng sự việc bại lộ, Lý Thế Minh vô cùng nổi giận, cuối cùng ra lệnh hành quyết các mưu sĩ và tướng lĩnh tham gia mưu phản. Còn với Thái tử Lý Thừa Càn, Lý Thế Minh không nỡ ra tay tàn nhẫn. Sau khi cân nhắc lợi hại, ông phế truất cả Lý Thừa Càn và Lý Thái, đồng thời lập Tấn Vương Lý Trị có tính cách ôn hòa làm thái tử. Cùng năm đó, người con thứ 5 của Thái Tông là Tề Vương Lý Hiệu nghe lời sàm ngôn, giấy binh mưu phản nhưng cuối cùng thất bại bị bắt. Lý Hiệu vì tội mưu phản nên bị giáng làm thứ dân, ban cho chết tại Thái Cực Cung. Sau trận phong ba các con mưu phản, Đường Thái Tông bắt đầu dồn sức bồi dưỡng Thái tử Lý Trị. Vào năm 648, Đường Thái Tông viết Bộ Đế Phạm 12 Thiên và ban hành cho Thái tử Lý Trị. Dựa vào kinh nghiệm chính sự của bản thân, ông dạy Lý Trị cách trị vì thiên hạ. Năm 649 công nguyên, Đường Thái Tông lâm bệnh nặng, hạ lệnh cho Thái tử Lý Trị giáng quốc. Ngày 10 tháng 7 năm 649, Lý Thế Minh băng hà tại điện Hàm Phong, khép lại một đời lẫy lừng sóng gió, đi hết cuộc đời đầy sóng gió.